rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng chiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết tái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuống cách bóng mười giờ, bên chú rể lên trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguy nương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu. Gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuống cách bóng mười giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu. Gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi nồng nàn đắm sâu. Bạn hữu xa gần của hai gia đình và của hai cháu, kính thưa bà con trong khu phố, tâm đồng ý hợp và cũng nguyện vọng nên vợ nên chồng. Nguyện vọng đó đã được đôi bên cha mẹ nhất trí. Hôm nay gia đình hai gia đình chúng tôi, nhà trai chúng tôi rất vui thấy trong lễ đính hôn hôm nay
có đông đủ các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, bạn hữu xa gần và bà con khu phố. Các ông, các bà, cô dì, chú bác, bạn hữu xa gần và bà con khu phố. Đến hạnh phúc của hai cháu, đến niềm vui lớn của gia đình chúng tôi. Thay mặt cho nhà trai, tôi xin chân thành cảm ơn các cụ, các ông, các bà bên gia đình nhà gái đã đón tiếp, đã tổ chức hôn lễ chú đáo và đón tiếp chúng tôi rất thân tình. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn. Nhân dịp đầu xuân mới, xin chúc các quý vị mạnh khỏe và hạnh phúc. Xin chân trọng cảm ơn. Cũng không biết nói gì hơn, tỏ lòng biết ơn chân thành cũng như những lời cảm tạ vô cùng sâu sắc tới sự có mặt đông đủ của tất cả các quý vị. Và cũng để đáp lại lời phát biểu của vị đại biểu đại diện cho họ nhà trai, cũng như là phần chấp nhận phần lễ của vị đại của đại diện cho họ nhà trai đã dâng lên trân trọng giới thiệu một vị đại biểu đại diện cho họ nhà gái sẽ đi phát biểu. Xin trân trọng kính mời chị và bạn bè nam nữ của hai cháu. Trên cái bước đường học tập, công tác và tìm hiểu, được sự bàn bạc thống nhất của hai bên gia đình, chúng tôi xin nhận lễ, xin kính mời các cụ, các ông, các bà, các quý vị đại biểu xây thuốc, xây nước và mừng hạnh phúc cho các cháu. Xin trân trọng cảm ơn. Đấy, và tất cả những lời phát biểu vừa qua đại diện cho hai họ nhà ta chúc mừng đều mong cho cháu con mình và trăm năm giữ vẹn chữ tình chữ chung, cũng như là chúc phúc cho niềm vui hạnh phúc ngọt ngào của hai cháu Thùy Trang và Ngọc Tiến trong buổi chiều hôm nay mà quý vị đại biểu đã dành lại cho hai bên gia đình, dành lại cho cô dâu chú rể. Và xin mời và các cụ, các ông, các bà, các bác, các chị và các bạn hút thuốc, uống nước xoay trầu và chúng ta tiếp tục vui với ngày vui hạnh phúc với ngày lễ đính hôn của hai cháu Thùy Trang và Ngọc Tiến. Thưa bạn hữu xa gần của gia đình và của các cháu, thưa bà con trong khu phố, qua tình bạn và tình yêu, cháu Tiến là gia đình chúng tôi và cháu Trang của gia đình các cụ đã có nguyện ước nên vợ nên chồng, có chút lễ mọn, đến trước hết là báo cáo với tiên tổ, sau là xin phép các cụ, các ông, các bà bên gia đình nhà gái cho chúng tôi được đón cháu Trang về làm dâu con trong gia đình chúng tôi mạnh khỏe và hạnh phúc. Xin chân thành cảm ơn.
thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Hôm nay ngày lành tháng tốt, hai gia đình chúng tôi tiến hành tổ chức lễ đính hôn, đồng thời đăng ký kết hôn cho hai cháu. Quý vị đại biểu là niềm hạnh phúc lớn đối với hai bên gia đình chúng tôi. Chân thành cảm ơn sự đón tiếp nhiệt tình, chú đáo, đầy đủ của gia đình họ nhà trai. Và cũng trong buổi lễ trọng thể hôm nay, bác chúc cho hai cháu luôn luôn mạnh khỏe và sớm có tương lai. Xin trân trọng cảm ơn. Ông đại biểu thay mặt cho gia đình của họ nhà gái đã và có những lời chúc phúc cho năm cho đôi bạn trẻ ngày hôm nay. Trân trọng kính thưa, hướng dẫn trân trọng và kính mến giới thiệu và kính mời một bác thay mặt cho gia đình của họ nhà trai lên có đôi lời xin trân trọng kính mời. Của hai gia đình và hai cháu, thưa bà con trong xóm ngoài làng, sau một thời gian tìm hiểu và yêu nhau, cháu Tiến và cháu Trang đã nhất trí nên vợ nên chồng. Nhà trai chúng tôi tổ chức đón cháu Trang về làm dâu con trong gia đình chúng tôi. Cụ các ông các bà bên gia đình nhà gái đã chẳng quản đường xá soi đến nơi đến chốn, mong gia đình chúng tôi trong việc tổ chức lễ đính hôn cũng như việc tổ chức quý vị trên dịp này giữa hai gia đình, để hai gia đình chung hạnh phúc cho đôi con trẻ. Các quý vị ra dùng cơm, xin chân thành cảm ơn.
những bản tình ca luôn luôn là nhì cầu để đưa chúng ta tới những cái tình cảm quý báu trong tình cuộc sống hàng ngày. Và quý vị, anh chị và các bạn thì có rất nhiều những lời ca tiếng hát sẽ về đây trong buổi tối hôm nay. Và trong lúc chờ đợi sự đăng ký của tất cả quý vị, anh chị các bạn, Thanh Tuấn xin được gửi tới quý vị một sáng tác của nhạc sĩ An Tuyên, bài mang tên Thư Tình Của Núi.